Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh được nhìn thấy cùng nhau ở Thượng Hải, liệu họ có quay lại với nhau không, vì đã nhiều lần họ gặp nhau kể từ khi ly hôn. 5 năm đã trôi qua, từ lúc ly hôn đến đỉnh cao sự nghiệp, Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành chủ tịch Triệu, đoạt giải thưởng, trong khi Phùng Thiệu Phong trở lại màn ảnh với Ngựa Cánh 3. Nhưng mỗi khi con trai, Tương Hương, của họ xuất hiện, sự hiểu biết ngầm ấy dường như luôn khiến người ta bất an. Bức ảnh mờ nhạt chụp cảnh họ nắm tay nhau ở San Lutun, ánh nhìn kiên định tại lễ trao giải, những lời thì thầm ở cổng trường, thời gian dường như quay ngược trở lại. Liệu họ đã thay đổi? Có lẽ câu trả lời nằm ở nhóm WeChat có tên, nhóm dự án nuôi dạy con cái A và B. 5 năm sau khi ly hôn, họ lại quay lại với nhau. Vào tháng 3 năm 2026, một bức ảnh mờ chụp họ nắm tay nhau ở San Lutun đã gây xôn xao trên mạng. Thành thật mà nói, phản ứng đầu tiên của tôi khi thấy tin này là hai người này vẫn không thể thoát khỏi sự kiểm soát của nhau. 5 năm đã trôi qua kể từ khi họ tuyên bố ly hôn vào tháng 4 năm 2021. Trong 5 năm đó, Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành Tổng thống Triệu, đoạt giải thưởng, trong khi Phùng Thiệu Phong đã có màn trở lại ngoạn mục với Ngựa Chân Vịt 3. Cả hai đều có những mối quan hệ tình cảm mới và từng vướng tin đồn hẹn hò, nhưng mỗi khi nhắc đến con trai, Tương Hương, sự hiểu biết ngầm giữa họ khiến người ta có cảm giác như thời gian đã quay ngược lại. Vụ việc nắm tay nhau ở San Lutun là thật hay giả? Đầu tháng 3 năm 2026, một thông tin gây chấn động làng giải trí bất ngờ lan truyền. Một số cư dân mạng cho biết đã nhìn thấy Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh nắm tay nhau đi mua sắm ở San Lutun. Mặc dù những bức ảnh mờ đến mức khó nhận ra khuôn mặt, chỉ cần nhắc đến việc nắm tay cũng đủ khiến người hâm mộ CP phát cuồng suốt 3 ngày. Cùng thời điểm đó, những bức ảnh hậu trường từ một lễ trao giải hồi đầu năm nay lại được đăng tải. Trong ảnh, Phùng Thiệu Phong đứng ở một góc dường như liên tục dõi theo Triệu Lệ Dĩnh khi cô nhận giải trên sân khấu. Kết hợp hai chi tiết này, tin đồn về việc tái hợp lập tức leo lên top các từ khóa tìm kiếm thịnh hành. Một số người lục lại bài đăng trên Weibo năm 2018 của họ thông báo về đám cưới, than thở sau bao nhiêu thăng trầm, vẫn là em. Những người khác đưa ra phân tích khách quan hơn, có lẽ đó chỉ là một bữa ăn cho con của họ, nhưng đã bị hiểu sai quá mức. Phản hồi từ phía công ty quản lý của cả hai bên vẫn không thay đổi trong suốt 5 năm qua. Đời tư, không bình luận, họ đã vất vả biết bao vì con trai mình. Vào ngày 15 tháng 3 năm 2026, tại cổng một trường quốc tế ở Thượng Hải, Phùng Thiệu Phong bước ra khỏi xe, bế theo cậu con trai 7 tuổi, Xiang Xiang, trong khi Triệu Lệ Dĩnh, mặc áo khoác dài màu be, đứng bên cạnh. Hai người trao đổi vài lời thì thầm, rồi nhìn con khi cả hai cùng đi về phía sân trường trước khi lên xe riêng và rời đi. Không có cái ôm, không có đi cạnh nhau, toàn bộ quá trình diễn ra chưa đầy 3 phút. Cảnh tượng này có vẻ quen thuộc một cách kỳ lạ. Một cảnh tượng tương tự đã diễn ra vào ngày đầu tiên đi học hồi tháng 9 năm 2025. Khi đó, Phùng Thiệu Phong cúi xuống cài dây đeo ba lô cho con trai, trong khi Triệu Lệ Dĩnh giúp giữ vành mũ cho cậu bé. Nguồn tin thân cận tiết lộ rằng hai người có một nhóm WeChat với cái tên rất đơn giản, nhóm dự án nuôi dạy con A và B. Vì Phùng Thiệu Phong sống gần trường nên anh ấy chủ yếu chịu trách nhiệm đưa đón con, trong khi Triệu Lệ Dĩnh, người đang quay phim ở xa, gọi video cho anh ấy 1 tiếng mỗi ngày mà không hề bỏ sót. Con trai cô chơi piano ở phía bên kia, trong khi cô dùng kịch bản để che đi đôi mắt đỏ hoe của mình. Sự nghiệp của họ đã có sự trở lại ngoạn mục. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh thăng tiến vượt bậc. Hàng loạt phim truyền hình ăn khách, bao gồm Gió Thổi Nửa Mùa Hè và Hạnh Phúc Vạn Gia Đình, đã đưa cô lên ngôi vị nữ diễn viên xuất sắc nhất. Cô ấy đã giành được giải thưởng Phi Thiên và giải thưởng Phượng Hoàng Vàng cho nữ diễn viên xuất sắc nhất, trở thành đại sứ toàn cầu của Givenchy và thành lập studio riêng, tự xưng là bà chủ Triệu. Vào tháng 11 năm 2025, truyền thông đã theo dõi và chụp ảnh cô ấy băng qua đường cùng con. Cô ấy đã đưa ra một tuyên bố công khai hiếm hoi với tư cách là một người mẹ, cầu xin công chúng bảo vệ sự riêng tư của con mình. Khoảnh khắc đó, cô ấy thể hiện cả sự dịu dàng và mạnh mẽ. Phùng Thiệu Phong lại đi theo một con đường khác. Trong một thời gian sau khi ly hôn, anh bị gắn mác chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh và các tác phẩm của anh chỉ nhận được phản hồi không mấy tích cực. Sau đó, anh giảm bớt các lần xuất hiện trước công chúng và trở lại sân khấu để trau dồi kỹ năng diễn xuất. Bước ngoặt đến trong mùa phim Tết Nguyên đán năm 2026 với bộ phim Ngựa Chân Vịt 3, thu về hơn 4,2 tỷ nhân dân tệ, và vai diễn người quản lý xưởng của anh nhận được nhiều lời khen ngợi. Trong một cuộc phỏng vấn, anh nói, mỗi bước đều quan trọng, thời gian sẽ trả lời. Mối quan hệ mới không thể dập tắt ngọn lửa tình cũ. Điều thú vị là, đời sống tình cảm của họ không hề trống rỗng trong suốt 5 năm qua. Năm 2025, Phùng Thiệu Phong đã được chụp ảnh 12 lần với một người phụ nữ ngoài ngành giải trí. Người này kém anh 19 tuổi. Khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đi mua sắm ở siêu thị hoặc dạo chơi, anh ấy thường vô thức vuốt tóc cô sang một bên, một cử chỉ được nhận xét là giống hệt như những gì anh ấy đã làm với cô nhiều năm trước. Trong khi đó,
Vào tháng 11 năm 2025, công ty quản lý của Triệu Lệ Dĩnh đã tung ra một loạt ảnh hai người nắm tay nhau trên bãi biển kèm chú thích cuối cùng, em đã chờ anh, chính thức thông báo về mối quan hệ mới của cô. Trong ảnh, cô cười rất thoải mái và chiếc nhẫn kim cương trên ngón tay áp út đặc biệt thu hút sự chú ý. Phần bình luận tràn ngập những lời chúc phúc và Triệu Lệ Dĩnh xứng đáng được hạnh phúc trở thành chủ đề thịnh hành. Tuy nhiên, thật kỳ lạ, những khởi đầu mới này dường như không kéo dài được lâu. Đến đầu năm 2026, người phụ nữ này đã biến mất khỏi làng giải trí và một số bức ảnh trên bãi biển của Triệu Lệ Dĩnh đã bị xóa một cách bí mật. Câu chuyện muôn thuở về việc yêu nhau trên phim trường, nhiều người đã quên rằng câu chuyện của họ bắt đầu từ năm 2008 với bộ phim truyền hình Mùa Xuân Khóa Kín. Khi đó, Phùng Thiệu Phong đóng vai nam chính, còn Triệu Lệ Dĩnh đóng vai người hầu gái. Ai có thể ngờ rằng, hơn một thập kỷ sau, cô hầu gái lại hóa thân thành nữ chính, trong khi cậu chủ trẻ trải qua biết bao thăng trầm. Tin đồn về chuyện tình cảm của họ chính thức bắt đầu từ năm 2016 với bộ phim Tôn Ngộ Không 3 và đến năm 2018, Mộng Lan đã đưa sự ăn ý trên màn ảnh giữa Lý Đình Diêm và Minh Lan ra ngoài đời thực. Đạo diễn từng nói rằng khi diễn cùng nhau, họ thường hoàn thành cảnh quay chỉ trong một lần bấm máy. Sự ăn ý của họ không phải là diễn xuất mà được hình thành một cách tự nhiên qua những tương tác hàng ngày. Vào ngày 16 tháng 10 năm 2018, sinh nhật của Triệu Lệ Diêm, cả hai đã trực tiếp tuyên bố kết hôn, bỏ qua toàn bộ quá trình tìm hiểu và tiến thẳng đến hôn nhân. Tháng 3 năm 2019, con trai của họ, Tương Hương, chào đời. Nhìn lại, những khoảnh khắc ngọt ngào và ấm áp ấy hoàn toàn có thật và những vấn đề phức tạp và nhỏ nhặt sau đó cũng chân thực không kém. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều đang quay phim ở Hành Điền và thường xuyên bí mật gặp nhau, khiến cư dân mạng đồn đoán rằng họ đã nối lại tình xưa. Về vấn đề này, tôi không đồng ý với cư dân mạng. Cá nhân tôi cho rằng khả năng Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tái hôn là cực kỳ thấp. Xét cho cùng, hai người không chỉ có vẻ không hợp nhau mà còn thiếu nền tảng tình cảm. Như chúng ta đã biết, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh gặp nhau khi quay bộ phim truyền hình Mộng Lan, họ đến với nhau ngay sau khi quay phim xong, nhanh chóng kết hôn và có con. Mọi chuyện diễn ra quá nhanh. Liệu hai người có thể thực sự hiểu nhau trong khoảng thời gian quay một bộ phim truyền hình? Câu trả lời rất rõ ràng, bước vào hôn nhân mà không hiểu nhau chắc chắn sẽ dẫn đến kết cục thảm. 2. Con cái không thể duy trì một mối quan hệ. Triệu Lệ Dĩnh muốn tiếp tục theo đuổi sự nghiệp sau khi kết hôn, nhưng Phùng Thiệu Phong và gia đình anh tin rằng cô nên tập trung nhiều hơn vào gia đình và con cái. Sự bất đồng này đã hoàn toàn phá hủy chút tình cảm ít ỏi còn lại giữa họ. Cuộc ly hôn của họ không phải là ngẫu nhiên, mà là điều không thể tránh khỏi. Những mâu thuẫn cơ bản giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vẫn còn đó, và trừ khi những mâu thuẫn này được giải quyết, họ sẽ không bao giờ tái hôn. Không thể phủ nhận, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chắc hẳn đã có những khoảnh khắc nồng cháy, nhưng đó chỉ có thể là tình yêu, và tình yêu như vậy không đủ để kéo dài suốt đời. Dĩ nhiên, hầu hết mọi người đều hy vọng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ tái hôn. Xét cho cùng, họ có một đứa con đang lớn và cần cả cha lẫn mẹ, nhưng cuộc sống còn dài, và người nổi tiếng lại có điều kiện tài chính rất tốt, họ chắc chắn sẽ không bằng lòng với một cuộc sống thỏa hiệp. Vì vậy, việc Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có tái hôn hay không phụ thuộc vào việc họ có sẵn lòng lùi một bước và đáp ứng nguyện vọng của người kia hay không. Tham vọng. Triệu Lệ Dĩnh là một ngôi sao vươn lên từ xuất thân khiêm tốn ở vùng quê. Hành trình đến thành công của cô không hề dễ dàng và những thành tựu hiện tại không phải là ngẫu nhiên. Vì vậy, Triệu Lệ Dĩnh thiếu cảm giác an toàn, cô tin rằng sự nghiệp là nguồn an toàn của mình. Liệu Phùng Thiệu Phong có nhận thức được điều này hay không vẫn còn là một ẩn số. Họ đang do dự về điều gì? 5 năm đã trôi qua, và cả hai bên đều không trực tiếp phủ nhận khả năng hòa giải. Vào tháng 1 năm 2026, hai người được bắt gặp cùng nhau trở về một khu biệt thự ở vành đai 4 phía đông Bắc Kinh, lần lượt bước vào, nếu là người khác, họ đã bị đánh đến chết từ lâu rồi. Tuy nhiên, đối với hai người này, công ty quản lý chỉ nhất quán một điều, không bình luận. Ý kiến của cư dân mạng vô cùng trái chiều, có người nói, thật đau lòng khi thấy họ quá lo lắng về hình ảnh của mình trong khi chăm sóc con cái, số khác lại khẳng định, ánh mắt không biết nói dối, chắc chắn vẫn còn tình cảm vương vấn. Thành thật mà nói, cả hai đều độc thân, có con chung và sự nghiệp ổn định. Trở ngại lớn nhất cho việc hàn gắn có lẽ không phải là những gì người ngoài suy đoán, mà chính là rào cản trong trái tim họ. Sau tất cả, khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh bị chỉ trích là máu lạnh và chỉ tập trung vào sự nghiệp, trong khi Phùng Thiệu Phong cũng bị cáo buộc tương tự là không thay đổi thái độ trẻ con hư hỏng. 5 năm đã trôi qua, cả hai đều đã thay đổi, nhưng dường như họ vẫn vậy. Dựa trên tình hình hiện tại, bạn có nghĩ rằng Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh sẽ quay lại với nhau vì con trai, Tương Hương, của họ không? Hãy thoải mái chia sẻ suy nghĩ của bạn ở phần bình luận. Bình luận được nhiều lượt thích nhất sẽ nhận được một món quà bí mật.